Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Bat Family, tiếng Phần Lan, Paha Perhe là một bộ phim chính kịch Phần Lan năm 2010 do Alexei Salmon-Perha viết kịch bản và đạo diễn và Aki Kaurismäki sản xuất. Bộ phim kể về một người cha quá bảo vệ và kiểm soát, nghi ngờ loạn luân đang diễn ra giữa con trai và con gái của mình. Những nghi ngờ và lo lắng ngày càng tăng, khiến người cha trở nên ảo tưởng và không ngừng nỗ lực tìm cách chấm dứt mối tình giữa những đứa con của mình. Bộ phim có sự tham gia của các diễn viên Ville Virtanen, Lauri Tilkanen, Piela Vitana, Vera Kitkinen và Nikki Seppawa. Sau đây là nội dung cốt truyện của bộ phim. Bộ phim bắt đầu với việc giới thiệu nhân vật chính Michael Lindgren, một người cha đơn thân nghiêm khắc và bảo thủ. Sau khi ly hôn, Michael một mình nuôi dạy con trai Danny. Vợ cũ của anh ta, Laura, có quyền nuôi con gái anh, Tida. Michael là một luật sư thành công, nhưng có cái nhìn cứng nhắc về cuộc sống. Ông luôn kiểm soát cuộc sống của Danny và mong muốn con trai mình tuân theo những quy tắc mà ông đặt ra. Cuộc sống của Michael và Danny bị đảo lộn khi Tida, con gái của Michael từ cuộc hôn nhân đầu tiên, trở về sau thời gian dài sống ở nước ngoài. Sự xuất hiện của Tida mang lại những cảm xúc lẫn lộn và căng thẳng cho gia đình. Tida và Danny bắt đầu có một mối quan hệ gần gũi hơn, khiến Michael lo lắng và nghi ngờ về mối quan hệ này. Michael lo sợ rằng Tida và Danny có thể phát triển một mối quan hệ tình cảm không lành mạnh do sự thiếu hiểu biết về mối quan hệ huyết thống của mình. Điều này dẫn đến những hành động kiểm soát và cấm đoán quá mức từ phía Michael. Ông cố gắng ngăn cản Tida và Danny tiếp xúc với nhau, đồng thời áp đặt những quy tắc nghiêm ngặt lên cả hai. Sự kiểm soát của Michael gây ra sự căng thẳng và xung đột gia đình ngày càng lớn. Danny cảm thấy bị áp đặt và ngột ngạt dưới sự kiểm soát của cha, trong khi Tida bắt đầu phản kháng lại những quy tắc của Michael. Cả hai dần dần trở nên xa cách với Michael và tìm kiếm sự tự do cá nhân của riêng mình. Cuộc xung đột gia đình đạt đến đỉnh điểm khi Michael phát hiện ra rằng Danny và Tida đã có một mối quan hệ tình cảm. Sự lo lắng và ám ảnh của Michael khiến ông thực hiện những hành động cực đoan, cố gắng chia rẽ Danny và Tida bằng mọi cách. Trong khi đó, Danny và Tida ngày càng gần gũi hơn, bất chấp sự phản đối của cha mình. Bộ phim kết thúc với một kết thúc mở, không rõ ràng về tương lai của gia đình Lindgren. Michael nhận ra rằng sự kiểm soát và cấm đoán của mình chỉ làm tình hình trở nên tồi tệ hơn, nhưng ông vẫn không thể chấp nhận mối quan hệ giữa Danny và Tida. Trong khi đó, Danny và Tida vẫn tiếp tục cuộc sống của mình bất chấp những khó khăn và xung đột. Paha Perhe không chỉ là một câu chuyện về mối quan hệ gia đình, mà còn là một tác phẩm phản ánh những xung đột nội tâm và xã hội. Bộ phim đặt ra những câu hỏi về giới hạn của sự kiểm soát, sự tin tưởng và tình yêu trong gia đình, và những hệ lụy phức tạp từ việc áp đặt quá mức. Diễn xuất của ba diễn viên chính trong Paha Perhe đều rất ấn tượng và đóng góp lớn vào sự thành công của bộ phim. Họ đã tạo nên một bức tranh chân thực về sự phức tạp và căng thẳng trong mối quan hệ gia đình, làm nổi bật những chủ đề tâm lý sâu sắc mà bộ phim muốn truyền tải. Hannu-Pekka Björkman thể hiện xuất sắc vai Michael, người cha nghiêm khắc và bảo thủ. Anh đã mang đến một hình ảnh mạnh mẽ và ám ảnh của một người cha đang bị dằn vặt bởi những nỗi lo sợ về đạo đức và mối quan hệ gia đình. Björkman diễn tả được sự căng thẳng nội tâm của Michael, từ những lúc ông cố gắng kiểm soát con cái, đến những khoảnh khắc tuyệt vọng khi nhận ra mình đã mất đi sự kiểm soát. Diễn xuất của Björkman rất thuyết phục, tạo nên một nhân vật vừa đáng thương vừa đáng trách. Piela Vitana đã mang lại một diễn xuất ấn tượng trong vai Tida, con gái từ cuộc hôn nhân đầu tiên của Michael. Vitana đã thể hiện được sự phức tạp và mâu thuẫn trong nhân vật Tida, từ sự bối rối và bất mãn khi trở về, gặp lại cha và em trai, đến sự quyết tâm và kiên định khi đối mặt với sự kiểm soát của cha mình. Cô tạo nên một Tida đầy sức sống, với sự kết hợp giữa sự yếu đuối và sự mạnh mẽ, làm cho khán giả cảm thông và đồng cảm với nhân vật. Lauri Tilkanen trong vai Danny cũng có một màn trình diễn xuất sắc. Anh thể hiện được sự ngột ngạt và áp lực mà Danny phải chịu đựng dưới sự kiểm soát của cha. Diễn xuất của Tilkanen rất chân thực, từ những lúc Danny cố gắng tuân thủ những quy tắc của cha, đến những khoảnh khắc bùng nổ khi anh tìm cách thoát khỏi sự kiểm soát đó.
Tilkanen đã mang lại một Danny vừa yếu đuối vừa kiên cường, thể hiện được sự phức tạp trong tâm lý của một người trẻ đang cố gắng tìm kiếm sự tự do cá nhân. Mặc dù sự căng thẳng và cốt truyện phức tạp của bộ phim có thể khiến một số khán giả cảm thấy nặng nề, dù vậy, đây vẫn là một bộ phim đáng xem đối với những ai yêu thích thể loại phim tâm lý và muốn tìm hiểu thêm về điện ảnh Phần Lan. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.